Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Thông qua kênh này, mình muốn chia sẻ tới mọi người về các kiến thức liên quan đến chất lượng và đặc biệt là hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001. Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục chia sẻ về tiêu chuẩn này. Cơ mà mọi người muốn chia sẻ về điều gì nhỉ? Ê, Lulu, có thắc mắc gì không nào? Ôi, Từ từ thôi nào. ông hỏi về thắc mắc gì không á? Thắc mắc về ISO 9001 thì nhiều lắm. Ông xem này, cả bộ tiêu chuẩn mấy chục trang, toàn yêu cầu là yêu cầu. Bắt tôi làm cái này, bắt sếp tôi làm cái kia. Bắt phòng mua hàng phải có danh sách mua hàng, danh sách nhà cung cấp. Bắt phòng sản xuất phải có kế hoạch sản xuất. Ôi ôi, nhiều lắm. Đúng rồi, bản chất của tiêu chuẩn ISO 9001 là thế. Mà không chỉ riêng ISO 9001 đâu, mà tất cả các tiêu chuẩn hệ thống quản lý ấy, cũng thế mà. Như là ISO 14001 này, ISO 22000 này, ISO 45000 này đều bắt ông phải làm các yêu cầu mà thôi. Tôi làm ở phòng ban ISO. Bây giờ phải nghĩ, phải tìm giải pháp cho tất cả các yêu cầu mà ISO 901 bắt tôi làm. Đau đầu lắm không ạ? Thế sao ISO không cho luôn các giải pháp, các hướng dẫn, các cách làm để thỏa mãn các yêu cầu này nhỉ? Có sẵn rồi thì có phải nhàn hơn không? Tôi cứ thế mà làm theo thôi. Vấn đề ông thắc mắc ấy, thật tình cờ là tôi cũng đọc được một bài viết gần đây ấy, nói về điều này. Hay là chúng ta nói về luôn cái điều này trong video nhé. Thế á? Đọc được bài viết nào hay thì cứ chia sẻ luôn cho anh em mọi người đi. Mà bài viết ông đọc nói về điều này à? Có ai đấy? Đấy là một bài viết của thầy Phó Đức Trù. Vậy thì trong video ngày hôm nay, tôi sẽ giải thích cho ông và mọi người lý do tại sao các tiêu chuẩn về hệ thống quản lý hiện nay và đặc biệt là ISO 901 chỉ có toàn yêu cầu thôi mà không hề đề cập đến các giải pháp, các hướng dẫn, các cách triển khai cho các yêu cầu này. Ok, nói luôn đi ông ơi. Sau đây tôi sẽ giải thích cho ông trên cơ sở bài viết của thầy Phó Đức Trù và kinh nghiệm mà mình đã đúc rút trong thời gian làm việc trong vị trí quản lý chất lượng này nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói đến tiêu chuẩn hóa nhé. Lulu đã bao giờ nghe thấy từ tiêu chuẩn hóa bao giờ chưa? Nghe rồi. Nhiều người nói rồi, nhưng mà không hiểu ạ. Tiêu chuẩn hóa là quá trình tạo ra các tiêu chuẩn để hướng dẫn việc tạo ra các hàng hóa và dịch vụ dựa trên sự đồng thuận của tất cả các bên liên quan, đảm bảo rằng hàng hóa và dịch vụ được sản xuất trong một ngành cụ thể nào đó là an toàn này, là có chất lượng nhất quán này và tương thích với các sản phẩm dịch vụ liên quan đến các ngành khác hoặc là cùng ngành. Chính vì thế, rất nhiều ngành nghề, lĩnh vực trong cuộc sống xu hướng tiêu chuẩn hóa ngày càng nhiều. Do vậy, ISO cũng ngày càng nổi tiếng và ảnh hưởng tới nhiều người, tới nhiều tổ chức, tới nhiều quốc gia hơn. Vì ISO càng ngày càng tạo ra nhiều hơn các tiêu chuẩn hóa để phục vụ cho các lĩnh vực. Ý ông muốn nói là các tiêu chuẩn mà ISO ban hành ấy, đó chính là tiêu chuẩn hóa đấy à? Các tiêu chuẩn mà ISO ban hành ấy dựa vào các thực tiễn này, các mô hình quản lý hiệu quả này. Sau đó họ sẽ viết ra các tiêu chuẩn để giúp cho các doanh nghiệp, tổ chức làm theo để đạt được hiệu quả và mục đích mong muốn. Bây giờ tôi sẽ nói về các tiêu chuẩn mà ISO phát hành nhé. Tiêu chuẩn mà ISO phát hành có nhiều loại khác nhau, như là tiêu chuẩn yêu cầu, tiêu chuẩn hệ thống quản lý này, tiêu chuẩn hướng dẫn này, tiêu chuẩn kỹ thuật này, vân vân và vân vân. Nhưng video này chúng ta chỉ quan tâm đến loại tiêu chuẩn đưa ra các yêu cầu requirement standard, hay chính là các tiêu chuẩn có các yêu cầu để xây dựng một hệ thống quản lý. Đây là tiêu chuẩn chủ yếu nhằm mục đích đánh giá sự phù hợp của tổ chức. Và một số cách khác để phân loại tiêu chuẩn thì mọi người có thể tham khảo các video trước đây của mình. Video ngày hôm nay thì chúng ta chỉ cần quan tâm đến cái loại tiêu chuẩn này thôi. Thế thì các tiêu chuẩn như là ISO 901, ISO 14000, ISO 45000 vân vân đều là các tiêu chuẩn có các yêu cầu cho hệ thống quản lý phải không? Đúng thế. Thảo nào tiêu chuẩn đấy toàn là yêu cầu. Cơ mà trở lại câu hỏi cũ rồi.
tại sao các tiêu chuẩn đó lại chỉ có toàn là yêu cầu thôi mà không có các giải pháp hướng dẫn gì cả? Từ từ đã nào, tôi đang dẫn dắt vào đề mà. Bây giờ thì tôi sẽ tiếp tục lý giải điều này. Để biết được lý do tại sao người ta để các tiêu chuẩn này toàn là yêu cầu mà chả có giải pháp gì cả. Vậy thì chúng ta hãy giả sử rằng nếu như tất cả các tiêu chuẩn này đều có thêm giải pháp vào thì nó sẽ có tác động và tác dụng như thế nào? Là sao cơ? Tức là chúng ta giả sử tất cả các tiêu chuẩn hệ thống quản lý này, ngoài các yêu cầu ra thì ISO sẽ đưa ra thêm cho chúng ta các giải pháp tương ứng của nó, hướng dẫn triển khai làm sao cho phù hợp. Tức là cứ yêu cầu là một cái này thì giải pháp là một cái này, cứ yêu cầu là cái thứ hai này thì giải pháp sẽ tương ứng với cái thứ hai này, đúng như ông mong muốn đấy. Ok, thế thử xem nào. Hay đấy. Nếu như việc này xảy ra thì tác động của tiêu chuẩn sẽ có hai mặt. Nó có thể mang lại kết quả vừa tích cực vừa tiêu cực. Tác động tích cực là nó có thể giúp cho loại bỏ các công nghệ không tương thích, không phù hợp với sự phát triển kinh tế công nghệ hiện tại, đưa ra giải pháp nhanh chóng đến với các công ty và tổ chức. Điều này sẽ giúp thúc đẩy sự phát triển của các ngành công nghệ và lĩnh vực kỹ thuật. Đúng thật, nhiều công ty lạc hậu lâu đời nhờ có tiêu chuẩn chung mà cả quốc tế dùng ấy. Nếu mà nó cho các yêu cầu và đi kèm các giải pháp ấy, thì các công ty và tổ chức áp dụng sẽ được phát triển và tiệm cận với các công nghệ mới. Đấy, tác dụng tốt thế còn gì. Tích hợp luôn trong các tiêu chuẩn có giải pháp như thế này là tốt. Thế mà tại sao bây giờ ISO lại không cho vào nhỉ? Từ từ đã nào, ông hãy nhìn cái mặt còn lại, mặt trái của nó đã nhé. Mặt trái thì sao? Mặt khác, mặt tiêu cực ấy, nếu không thận trọng ấy, thì trong các tiêu chuẩn nếu mà kèm theo các giải pháp thì sẽ làm hạn chế đi tính sáng tạo của công nghệ mới và công nghệ hiện tại ở trong các doanh nghiệp. Nhiều giải pháp có thể mang tính cứng nhắc và bắt buộc. Có giải pháp sẽ không phù hợp với một số loại hình tổ chức, dẫn đến khó áp dụng và triển khai tiêu chuẩn. Trong trường hợp này, tiêu chuẩn sẽ không được các bên quan tâm, người dùng chấp nhận và triển khai nữa. Từ từ ông ơi, làm hạn chế tính sáng tạo của công nghệ mới trong doanh nghiệp là sao? Ví dụ luôn cho ông dễ hiểu này. Với ISO 901, ISO 901 sẽ yêu cầu tổ chức phải có mục tiêu chất lượng này, chính sách chất lượng này, cam kết của lãnh đạo này, vân vân. Thế là phiên bản trước đây, phiên bản cũ của ISO 901 năm 2000 và năm 2008 ấy, nó sẽ yêu cầu thêm bắt công ty phải sử dụng một cái giải pháp, đó chính là thiết lập và duy trì sổ tay chất lượng ở bất kỳ một công ty tổ chức nào. Cái yêu cầu về sổ tay chất lượng này, đó chính là có mục đích là đưa ra giải pháp để đáp ứng các cái yêu cầu bên này, yêu cầu về chính sách, yêu cầu về mục tiêu này. Thì sao ông? Nhưng sau đó khoa học công nghệ phát triển và rất nhiều công ty đã để cái chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng lên cái website của họ và với xác nhận của tổng giám đốc, tức là lãnh đạo cao nhất ấy, và thể hiện trên website một cách rất là đầy đủ. Và như thế có thỏa mãn với yêu cầu trong ISO về chính sách và mục tiêu hay không? Như thế thì cũng thỏa mãn mà, cũng được mà. Nhưng theo phiên bản cũ của ISO 901 ấy, thì tổ chức phải có sổ tay chất lượng thì mới thỏa mãn cơ. Nếu như để trên website ấy, lại là không phù hợp vì không đúng yêu cầu của tiêu chuẩn. Như thế sẽ là một finding trong lúc audit. Và nếu cứ giữ nguyên cái giải pháp là sổ tay chất lượng trong tiêu chuẩn như thế này ấy, thì việc để nội dung trên website hoặc một loại hình thông tin dưới dạng văn bản khác thì sẽ không bao giờ được chấp nhận. Mặc dù nó vẫn thỏa mãn về yêu cầu trong tiêu chuẩn chất lượng, về việc thiết lập chính sách và mục tiêu và cam kết của lãnh đạo. Đúng là tiêu chuẩn mà đưa ra các yêu cầu có tính giải pháp ấy, mà không phù hợp ấy, thì sẽ hạn chế đi tính sáng tạo của công ty và tổ chức thật. Đáng nhẽ tổ chức vẫn thỏa mãn các yêu cầu, nhưng mà do phải làm theo giống cái giải pháp của ISO, giống như cái ISO mong muốn, thành ra phương án cách triển khai của tổ chức lại bị loại bỏ, không được công nhận. Thế đó chính là lý do mà tại sao các tiêu chuẩn hệ thống quản lý bây giờ ấy, toàn là yêu cầu mà chả có giải pháp, phải không? Đúng thế.
Chính vì cái mặt trái, mặt tiêu cực này mà chúng ta sẽ rất ít khi thấy các giải pháp ở trong các tiêu chuẩn hệ thống quản lý nữa. Ồ, Như các tiêu chuẩn trước đây họ sẽ đưa vào các giải pháp luôn. Ví dụ như sổ tay chất lượng là một giải pháp mà ISO 901 phiên bản 2008 đưa ra. Mà nếu cứ làm theo cái giải pháp đó thì sẽ bắt gò bó tất cả các tổ chức phải theo. Nếu người ta có giải pháp khác có thể thỏa mãn cái yêu cầu về mục tiêu, về chính sách, nhưng họ lại không được công nhận. ok, hiểu rồi. Bây giờ ISO khi ban hành ra các tiêu chuẩn mới hoặc là nâng cấp cái phiên bản mới của các tiêu chuẩn hiện hành thì lúc nào cũng sẽ hạn chế đưa ra các giải pháp, tập trung đưa ra các yêu cầu. Nếu cần thiết và muốn làm rõ hơn thì họ sẽ đưa ra các cái chú ý, các cái nốt bên dưới là được. Mục đích lớn nhất của họ là cân nhắc để làm sao cho các yêu cầu mà họ đưa ra không làm hạn chế đi tính sáng tạo của doanh nghiệp. Ồ, kiến thức thú vị đấy. Và tôi sẽ lấy một ví dụ hàng ngày để ông và mọi người dễ hình dung ra cái ý của bài học ngày hôm nay. Ok. Giả sử trường hợp bạn muốn có một cơ thể khỏe mạnh, cường tráng. Bác sĩ sẽ tư vấn cho bạn rằng một cơ thể khỏe mạnh sẽ phải kiểm soát các yếu tố, đó là rèn luyện thân thể này, chế độ dinh dưỡng, làm việc, nghỉ ngơi, giải trí, suy nghĩ, quan hệ hợp lý và đưa ra các yêu cầu cho các yếu tố này. Giả sử chúng ta tập trung vào cái yêu cầu là rèn luyện sức khỏe đi, thì đối với mỗi người là khác nhau. Có thể có người dậy sớm đi tập thể dục buổi sáng từ 5 giờ sáng cơ, nhưng có những người lựa chọn giải pháp khác, đó là đi bơi hoặc là đi nhảy, tập thể dục hoặc là tập aerobic. Nếu như bác sĩ cứ khăng yêu cầu tất cả mọi người phải dậy sớm từ 5 giờ để chạy bộ thì mới có được sức khỏe, như thế thì có phù hợp với những người khác không? Những người đi bơi hoặc là đi tập aerobic hoặc là tham gia các môn thể thao khác thì sao? Không ông ơi, bơi với nhảy aerobic hay là tham gia thể thao các môn khác thì cũng sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh mà. Cứ gì phải nhất thiết phải tuân theo cái giải pháp là chạy bộ vào buổi sáng từ lúc 5 giờ đâu. Đấy, tiêu chuẩn hệ thống quản lý cũng giống như một vị bác sĩ tư vấn về vấn đề sức khỏe này. Nếu như vị bác sĩ đấy cứ khăng bắt tất cả mọi người mà muốn rèn luyện sức khỏe tốt là phải dậy sớm từ 5 giờ và đi chạy bộ thì các cái ông khác, những người khác biết bơi hay là đi tập thể thao khác, tập aerobic thì sẽ không bao giờ được chấp nhận, mặc dù các việc đấy họ làm đều giúp họ rèn luyện sức khỏe tốt. Nếu như tiêu chuẩn hệ thống đưa ra các yêu cầu mang tính giải pháp mà không phù hợp thì cũng giống như vị bác sĩ này đã vô tình bóp chết đi tính sáng tạo và hạn chế đi sự chủ động cho việc giải quyết các vấn đề trong rất nhiều tổ chức. À, tôi hiểu rồi, hóa ra là thế. Thảo nào không có nhiều giải pháp và hướng dẫn trong các tiêu chuẩn về hệ thống quản lý bây giờ. Thế hiểu rồi à? Thế bây giờ tôi có thêm một câu hỏi nâng cao nha. Trong các tiêu chuẩn mới bây giờ chỉ có các yêu cầu thôi, không có các giải pháp. Thế đối với các công ty mà không thể giải quyết được các yêu cầu đó, không thể tìm ra được các giải pháp hiệu quả cho mình thế thì họ phải làm gì bây giờ? Nếu muốn tìm giải pháp theo chuẩn của ISO thì ông có biết tìm ở đâu không? Không? Ở đâu thế? Tưởng người ta bỏ phần giải pháp rồi cơ mà. Bỏ ở đây nhưng lại có ở trong chỗ khác nhá. Thế á? Thế thì video sau tôi sẽ nói về nơi mà ông có thể tìm giải pháp được cho các tiêu chuẩn về hệ thống quản lý có các yêu cầu này. Như vậy là mình đã giải đáp thắc mắc về tại sao các tiêu chuẩn hệ thống quản lý lại chỉ có toàn là yêu cầu mà không có giải pháp và hướng dẫn gì cả. Ví dụ như là tiêu chuẩn ISO 901 này, ISO 14000, ISO 50000, ISO 45000 này. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Mình đang có khóa học online về ISO 901 dành cho những người mới bắt đầu. Nếu các bạn mới bắt đầu vào lĩnh vực chất lượng hoặc công tác trong ban ISO, thư ký ISO trong công ty làm về hệ thống quản lý chất lượng thì các bạn có thể học khóa này. Khóa học này cũng phù hợp với những ai mong muốn củng cố kiến thức về bộ tiêu chuẩn ISO 901 để thiết lập các quy trình, hồ sơ phù hợp cho tổ chức. Với các kiến thức mà khóa học cung cấp
bạn cũng có thể dễ dàng tiếp cận và triển khai một cuộc đánh giá audit nội bộ hoặc là đối ứng audit từ khách hàng hoặc là bên thứ ba. Nếu như ai có nhu cầu mong muốn tìm hiểu thêm về khóa học online này thì có thể click vào link bên dưới để mình có thể hỗ trợ, tư vấn và giải đáp thắc mắc thêm cho các bạn. Mọi người hãy like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra các video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah